khí đặc biệt. Nó như nào? Nó là một cái xe tăng, nó to này, nó bắn ra một đại đặc biệt cực. Thì đi lấy nó về đây cho tao. Được. Đi. Ôi chị ơi, có tên đi xin nó à? Ngu này. Đi ăn cắp nó về đây. Được, đi. Đó nè. Oh yeah. Đấy. Thôi. Thôi đi. Đi. Mày tỉnh ngoài mắt. Sao ạ? Dậy đâu rồi? Thằng chó này. Thôi. Cho nó to lên kiểu gì? Đi đâu? Đi đâu? Đi đâu? Em thấy cả quát có cái đồng hồ kiểu kìa. Thì nó đâu? Em không có chia sẻ được. Sao mày cứ mang nó về đây? Ơ, chị bảo em lấy nó mà. Có phải lấy cái đồng hồ kia đâu. Cái bọn ngu này. Sao mày không giết nó? Chị bảo em đi cấp đồ, chị bảo em đi giết người đâu. Thằng ngu này. Ồ, nguy hiểm quá.
Yeah.